Kính bạch Thầy, con nghe Thầy giảng về công đức tu bát quan trai giới rất là lớn, nhưng con ở xa chùa và bận nhiều công việc nên rất khó để về đến chùa. Vậy nên vào các ngày bình thường con có thể tự mở video của Quý Sư và nhận bát quan trai có được không? Và như vậy thì con có được nhiều công đức không ạ? Vì có Phật tử bảo con là làm như thế là không được, nhưng con rất muốn được tu tập ạ. Xin Thầy chỉ dạy cho con. Con xin cảm ơn Thầy ạ. Ở đây bạn Phong Bằng hỏi về cái việc tu tập bát quan trai giới, thọ bát quan trai giới. Đặc biệt là bạn ấy xin được tu tập ở nhà thì thế nào? Công đức có lớn không? Có bằng ở chùa hay không? Đó. Và có những người Phật tử thì bảo bạn ấy rằng là bạn ấy tu tập như thế là không được. Nghe không? Thế thì bạn gửi câu hỏi về cho Thầy. Thì Thầy xin trả lời cho bạn Phong Bằng cũng như toàn thể đại chúng thế này. Chúng ta biết rằng giới tu bát quan trai á, là giới đặc biệt, cũng là cái biệt giới dành riêng cho người Phật tử tại gia. Nghe không? Còn người xuất gia làm sa di thì phải thọ 10 giới, rồi tỳ kheo thì 250 giới. Còn với bên tỳ kheo các tỳ kheo nguyên thủy là 227 giới. Còn đối với Phật giáo phát triển á, thì một vị tỳ kheo tăng là thọ 250 giới. Đó. Thế còn giới bát quan trai ngũ giới là dành cho Phật tử tại gia. Thì cái giới bát quan trai là cái giới mà cũng rất gần với giới của người xuất gia rồi. Kém giới sa di có 2 giới thôi. Vào. Rất là gần. Cho nên cũng gọi cái giới này là giới cận xuất gia. Cận viên tức là gần thành cái giới của người xuất gia rồi đấy. Đó. Thì như vậy chúng ta biết ấy, là Đức Phật ấy, chế ra giới luật là để cho chúng ta tu tập như lúc nãy bài giảng Thầy nói, để chúng ta được công đức, chúng ta tránh những điều ác, để chúng ta được những cái quả phước báu tốt lành, không bị đọa lạc. Và không những thế, Đức Phật còn chế giới luật để mục đích để cho chúng ta hướng tới đi đến cái sự giác ngộ giải thoát nữa cơ, chứ không phải là chỉ mong đến quả cái phước báu nhân thiên. Cho nên ngoài cái 5 giới là Phật tử giữ suốt đời, từ ngày quy Tam Bảo và thọ trì ngũ giới, là từ đó là giữ trọn đời. Thì cái 8 giới thì chỉ có giữ 1 ngày 1 đêm thôi. Tu 8 giới là tu bát quan trai giới chỉ trong đúng 1 ngày 1 đêm. Cho nên giới bát quan trai gọi là giới của 1 ngày 1 đêm. Nó phù hợp với người tại gia. Vì người tại gia gia duyên bận rộn, không thể nào trọn đời giữ được 8 giới này. Cho nên Đức Phật biết được cái điều kiện, cái hoàn cảnh người tại gia như vậy, Đức Phật chế ra 8 giới thôi, tu 1 ngày 1 đêm cũng quý lắm rồi. Và giới bát quan trai khó hơn giới ngũ giới. Và tu trong 1 ngày nhưng nó khó hơn, phải giữ 8 giới này. Đấy. Đặc biệt trong đó là cái giới là cũng không ăn chiều, rồi giới không dâm dục, là nó khác hẳn 5 giới đó. Không trang điểm, ca múa hát sướng, không ngồi nằm giường tòa cao tốt sang trọng, khó hơn. Có những người mà bò không ăn chiều là không chịu được, cồn cào ruột gan không thể chịu nổi. Nhưng cái ngày bát quan trai là phải thực tập cái điều này, nó khó hơn. Như vậy cái bát quan trai giới này đã hướng cho người Phật tử tại gia, nâng tầm người Phật tử tại gia cao hơn rồi, nâng cao hơn và hướng tới cái sự viễn ly, hướng tới cái sự ly dục và giải thoát đấy. Tất cả giới luật của Phật đều là mang cái tính chất để nâng tầm. Giống như người học sinh học từ vỡ lòng phải hướng lên lớp 1, lớp 2, lớp 3 rồi lên đại học. Đó. Thì giới luật của Phật cũng thế, là có cái xu hướng dẫn dắt chúng ta từng bước, từ 5 giới chúng ta làm quen với 8 giới, rồi để sau này đủ duyên đi xuất gia thọ 10 giới rồi 250 giới. Đấy là để nâng chúng ta, hướng tâm chúng ta. Các giới nó có tính chất nâng đỡ chúng ta, hướng chúng ta tới cái sự ly dục, hướng chúng ta tới cái sự giải thoát. Đó. 8 giới của người Phật tử tại gia trong ngày bát quan trai là gì? Không sát sinh, không trộm cắp, không dâm dục nhé, chứ không phải tà dâm đâu. Trong 5 giới thì là tà dâm, còn đây là không dâm dục trong 1 ngày đấy đó. Không nói dối, không nghiện ngập, không uống rượu, không hút chích những ngày đó, trong ngày bát quan trai giới. Rồi, làm sao nữa? Không ca múa hát sướng, xem nghe, rồi không nằm ngồi giường tòa sang trọng, không ăn phi thời. Đấy, sau ngọ không ăn nữa.
tám giới. Thế thì ở đây ấy, trong kinh thì rất nhiều kinh tán thán về công đức tu tập bát quan trai giới. Cho nên tại sao ở chùa Ba Vàng Thầy khuyến khích các Phật tử tu tập bát quan trai giới, tinh tấn tu tập. Và tu tập bát quan trai giới được công đức lớn, cho nên có thể chuyển hóa nghiệp của mình, có thể lấy phước báu tu tập của bát quan trai giới để hồi hướng hóa giải oan gia trái chủ được cơ mà. Đấy, trong kinh Yêu Bà Tắc Giới Kinh có nói thế này: công đức tu tập trai giới không thể nghĩ bàn, các tội lỗi được tiêu diệt. Người nào thọ trì bát quan trai giới, người ấy sẽ được niềm vui vô lượng của cõi người và cõi trời. Chính người đó đang dùng chuỗi ngọc anh lạc vô thượng Bồ Đề để trang nghiêm tự thân, vì vậy mà họ thành đạt vô lượng công đức. Thấy không? Bát quan trai giới tu một ngày mà được những cái công đức như vậy đó. Người trì bát quan trai, thứ nhất không đọa địa ngục, thứ hai không đọa súc sinh, thứ ba không đọa ngã quỷ, thứ tư không đọa Atula, nên bát quan trai giới được gọi là bát thắng pháp. Đấy, trong kinh Thập Thiện Giới nói như vậy. Ví như có người áp đặt chủ quyền cai trị trên 16 quốc độ lớn này tràn đầy bảy báu, nhưng chủ quyền ấy không bằng 1/16 của một ngày trai giới thành tựu 8 chi phần. Cái này trong Tăng Chi Bộ Kinh Đức Phật nói đấy. Một ông vua mà áp đặt chủ quyền cai trị lên 16 quốc gia lớn, mà những cái quốc gia này đều giàu có đầy bảy báu, thì đại chúng thấy ông vua mà làm chủ cả 16 đất nước, ông vua này có sướng không? Nếu mà ở người đời gọi là sướng, phải không? Tôi được làm vua là sướng lắm rồi. Mà đây gọi làm vua của 16 nước thì sướng lắm, sướng gấp 16 lần. Mà những nước ấy lại rất giàu, bảy báu tràn ngập. Nhưng Đức Phật nói sao? Nhưng mà cái sung sướng của người được làm chủ 16 quốc gia ấy không bằng 1/16 của người một ngày thọ bát quan trai giới thành tựu 8 chi phần. 8 chi phần tức là giữ gìn được 8 giới. Đó, thưa đại chúng. Đấy, trong kinh Đức Phật tán thán công đức của bát quan trai giới như vậy cơ mà. Một ngày trì trai được 60 vạn đời dư ăn. Đấy, trong kinh Hộ Tịnh có nói đấy, một ngày trì bát quan trai giới là được 60 vạn đời dư, có của ăn của đẻ dư giả. Thấy không? 60 vạn đời, đại chúng thấy, có một ngày thôi. 60 vạn đời sau, đại chúng thấy thế nào? Một ngày để mà đổi lấy được 60 vạn đời sau, dư ăn, vào, không bị đói khổ, thì chúng ta thấy con nên đổi không thưa đại chúng? Nên đổi quá chứ, đúng không? Cái trì trai giữ giới đúng một ngày mà được 60 đời sau không bị thiếu thốn tài sản, không bị sinh vào những nhà nghèo khổ, bần hàn túng thiếu. Không phải coi như là bán gì? Bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, vất vả tối ngày mà không đủ ăn. Ăn bữa nay, lo bữa mai. Chỉ nhờ công đức tu tập bát quan trai giới thôi đấy. Đấy là trong kinh Hộ Tịnh nói đó. Trong kinh Phổ Đạt Vương Kinh thì có một câu chuyện thế này. Khi Tiên Vương tại thế có đứa trẻ nhỏ để trỏm trai giới theo Tiên Vương một ngày đêm, phụng hành chánh pháp, giữ ý thanh tịnh, sau này nó mạng chung được thác sinh đầu thai làm vương tử, nay được tôn quý đều do nhân đời trước thọ trì trai giới. Đấy, trong kinh Phổ Đạt Vương Kinh có nói này. Một vị vua này nói trước đây ấy, gọi là Tiên Vương đấy, còn tại thế có một đứa bé thôi, tóc còn để trỏm, phát nguyện theo Tiên Vương là trì trai giới một ngày một đêm. Và sau này thì đứa bé ấy, nó mạng chung, còn rất trẻ nhưng nó chết. Thì chết cái là nó được đầu thai vào làm vương tử luôn. Tức là đầu thai vào bụng hoàng hậu và sinh ra, sau đó được lên ngôi, được làm vua. Đấy, thưa đại chúng. Thì cái này chúng ta cũng thấy trong kinh Pháp Cú cũng có những câu chuyện như vậy. Đó. Cũng Yêu Bà Tắc Giới Kinh nói rằng khi Đức Phật Di Lặc ra đời á, lúc đó thọ bát quan trai giới cả 100 năm thì không bằng ngày nay thọ giới trong một ngày một đêm. Đấy. Bây giờ chúng ta cái thời mạt Pháp của Đức Phật Thích Ca này, mà chúng ta thọ trì trai giới một ngày một đêm thì sẽ bằng sau này khi Đức Phật Di Lặc ra đời, chúng ta thọ bát quan trai giới cả 100 năm. Đấy, thưa đại chúng. Đó. Thế chúng ta thấy là chúng ta có nên thọ bát quan trai giới không? Để Thầy nói đến cái công đức của bát quan trai giới nó rất là lớn. Trong Tăng Chi Bộ Kinh Đức Phật dạy thế này. Ở đây có người đàn bà hay người đàn ông sau khi thực hành trai giới thành tựu 8 chi phần, sau khi thân hoại mạng chung được sinh cộng trú với chư thiên, tứ thiên vương,
chư thiên đau lợi, chư dạ ma thiên, đâu xuất, hóa lạc hoặc tha hóa tự tại thiên. Đấy, tức là được sinh lên các cõi trời. Đó. Đấy, thì thưa đại chúng, như vậy chúng ta mới thấy là công đức bát quan trai giới rất là lớn, không phải nhỏ, phải không? Không phải nhỏ. Thế thì từ đó chúng ta biết là sao? Người xuất gia tu tập, giữ gìn 10 giới, 250 giới mà không phải giữ một ngày, các ngài giữ trọn đời, thì công đức có lớn không? Rất là lớn. Phải không? Thế cho nên mới bảo cúng dường tăng được phước báu lớn như thế. Đây các Phật tử tu có một ngày mà còn được công đức phước báu lớn như thế, huống hồ tăng chúng tình tu trọn đời 250 giới, 348 giới thì nó phước báu biết bao nhiêu. Đó. Thế thì ở tại gia Phật tử chúng ta nhớ thế này, tu tập bát quan trai giới thì đúng theo luật đó là chúng ta phải đến trước một vị tỳ kheo trì giới thanh tịnh để lãnh thọ bát quan trai giới. Theo luật là thế đấy. Thế nhưng cũng có rất nhiều người Phật tử không có điều kiện để gặp gỡ chúng tăng, không đến chùa, cho nên mới mở ra, đây gọi là mở ra, châm chế ra là chúng ta có thể được phép ở nhà thụ giới, được thụ bát quan trai giới ở nhà. Đấy, nhưng mà tất nhiên chúng ta thấy thụ bát quan trai giới ở nhà thì cái công đức, cái phước báu nó không thể nào bằng cái người rời nhà đến chùa tu tập được. Tại vì chúng ta biết ấy, cái dụng ý của Phật khi chế bát quan trai giới là muốn nâng tầm Phật tử từ ngũ giới lên 8 giới, và 8 giới là để tiếp cận với cái người xuất gia, nâng tâm chúng ta và nâng tầm chúng ta lên, hướng tâm chúng ta tới cái sự viễn ly và ly dục. Đấy là mục đích của bát quan trai giới. Cho nên cái người mà thọ bát quan trai giới cũng phải khởi cái tâm là muốn ly dục. Chứ còn hôm nay tuy thọ bát quan trai giới nhưng mà tâm vẫn nghĩ ôi hôm nay tôi thọ giới nhưng mà ngày mai nhất khoát nên là tôi phải, cái món sầu riêng này tôi phải ăn gấp đôi, hay là ngày mai món chả cầy thịt chó này tôi phải ăn hết một nồi. Đấy, thôi hôm nay cố gắng, ngày hôm nay thọ bát quan giới, ngày mai là phải nấu sẵn một nồi chả cầy ở đấy để mai ăn cho đã. Thì người đấy là sao? Cũng là thọ bát quan trai giới nhưng công đức không được lớn. Cho nên khi thọ bát quan trai giới là tâm thật sự phải nghĩ tới cái sự, hướng tới cái sự ly dục. Cho nên ở trong khi thọ bát quan trai giới có câu là như chư Phật, như chư Phật suốt đời không sát sinh, như chư Phật suốt đời không trộm cắp, như chư Phật suốt đời không dâm dục. Con nay xin nguyện một ngày một đêm giữ giới không trộm cắp, một ngày một đêm không dâm dục. Tức là ta phải nương theo chư Phật, hướng theo các bậc thánh tăng, các bậc A-la-hán để chúng ta nâng cái tâm mình lên. Chứ không phải như các anh chàng lúc đấy Thầy nói hôm nay đi thọ bát quan trai giới nhé, nhưng nấu sẵn cho tôi một nồi chả cầy, ngày mai tôi về tôi ăn cho đã, hôm nay tôi nhịn. Phải không? Thì cái tâm như vậy không được cái phước báu thật là nhiều, đủ công đức đâu. Mà hôm nay đi thọ bát quan trai giới là mình phải thấy sao? Một đời này mình lầm lũi, lấm lem lê la trong dục và chìm ngập trong dục rồi. Và dục làm khổ mình lắm rồi, phải không? Làm cho mình thật là tối tăm bê bết thế này. Ước mong tôi có một ngày cho mình được nghỉ ngơi, được thanh tịnh, được ly dục, được vắng bặt trong tâm mình những cái khuấy đảo của dục vọng, được lắng động cái tâm, được thanh tịnh tâm, được gì? Được viễn ly dục, xa rời dục. Giống như cái người bị trói buộc suốt ngày, bây giờ được thả ra một ngày ấy, phải không? Mình phải thích thú với cái được thả ra một ngày này lắm. Đó, đại chúng hiểu không nào? Giống như con vật nó bị nhốt ở trong chuồng ấy. Con chó bị nhốt trong chuồng bây giờ được thả nó ra là nó rất là thích thú, không muốn là bị nhốt nữa. Thì chúng ta đi thọ bát quan trai giới cũng phải có cái tâm như vậy. Chúng ta bị nhốt trong cái chuồng dục lạc, bây giờ được thả ra một ngày chúng ta rất thích thú. Bị trói, bị buộc trong cái chuồng dục lạc ấy, bây giờ được thả ra, ta phải có cái tâm như vậy. Tâm ta phải hướng tới hôm nay được một ngày thanh tịnh, được một ngày tu tập, được một ngày rời xa các cái dục lạc, bủa vây dục lạc trần gian. Đó, thì như vậy người đấy mới thật đúng là tu bát quan trai giới đúng nghĩa đấy. Thì Đức Phật chế ra bát quan trai giới là để nâng tâm chúng ta, nó tăng thượng tâm lên, chứ không phải là chỉ là một ngày mà không ăn, một ngày như thế đâu. Cái vấn đề đây gọi là hướng tâm. Những bài kinh trước các Phật tử nghe rồi, vấn đề là hướng tâm. Đi tu bát quan trai giới nhưng mà tâm vẫn hướng về dục lạc,
Hôm nay nấu sẵn cho tôi nồi rượu mận nhé, để ngày mai tôi thọ bát quan trai giới xong là tôi về là tôi ăn cho nó thoải mái. Thế thì tâm mình là thọ bát quan trai giới nhưng tâm lại hướng gì? Hướng dục. Đại chúng hiểu không? Thì công đức không được bao nhiêu. Cho nên có ngồi ở chùa đi chăng nữa, có ngồi thiền thì tâm vẫn nghĩ tới nồi rượu mận thôi, phải không? Thế làm sao mà thanh tịnh được? Đó. Cho nên mình phải hướng tâm đến cái sự thanh tịnh, hướng đến cái sự thiểu dục, hướng đến cái sự đoạn dục, thì đấy mới thật là ý nghĩa tu tập của một ngày bát quan trai giới và mới được công đức trọn vẹn viên mãn. Thế cho nên ở đây Phật tử có hỏi, bạn này có hỏi là bạn ấy không đến được chùa thì vẫn có thể ở nhà thọ bát quan trai giới và tu tập được. Nhưng tất nhiên cái công đức thì không thể bằng cái người về chùa tu tập. Người ấy rời gia đình, gọi là ly gia, giống như về chùa để được xuất gia một ngày vậy đấy. Giới bát quan trai giới nó cận với giới của người xuất gia, và Đức Phật đặt giới này cũng là mục đích để nâng Phật tử lên, để dần dần từ cuộc sống tại gia rồi ta sẽ tiếp cận với đời sống xuất gia. Chúng ta phải biết nhàm lìa với cái dục trần gian đó. Thế cho nên cái người mà dứt gia đình về chùa tu tập một ngày, công đức lớn hơn, nó có công đức của cái việc ly dục. Chứ sống tại gia mình tu bát quan trai giới ở nhà nhưng vẫn có chồng, vẫn còn con, mặc dù là ta giữ đi chăng nữa nhưng mà nó vẫn bị vướng bận, rồi nó vẫn bị phiền nhiễu, và ta chưa có sinh ra cái công đức ly gia, cắt rời bỏ nhà một lần. Phải không? Chúng ta rồi ai cũng sẽ có ngày phải ly gia. Đến cái ngày cuối đời mình phải bỏ hết, chồng cũng phải bỏ, con cũng phải bỏ, phải không? Hấp hối bên giường bệnh là phải bỏ hết rồi. Cho nên đi về chùa là một ngày giống như ta bắt đầu ta tập rời bỏ cái ngôi nhà này, cái sợi dây ràng buộc của thân quyến này. Đó, cho nên có sinh ra cái công đức. Cho nên về chùa nó sinh ra được nhiều công đức hơn. Ta được gần gũi bạn đạo, ta được gần gũi chúng tăng, ta được sách tấn, nó có cái năng lượng, cái từ trường tốt hơn. Cho nên nói là công đức và phước báu của người về chùa tu tập tại gia, rời nhà ra, về chùa, về với đại chúng tu tập bát quan trai giới, nó sẽ lớn hơn là chúng ta ở nhà tự thọ bát quan trai giới và tự tu tập. Mặc dù ở nhà cũng có thể thọ, cũng có thể tu tập được, hoặc là tu tập qua trực tuyến, qua video vẫn có thể thọ giới được, nghe không? Nhưng mà đấy, Thầy phân tích rõ là cái công đức không bằng, phước báu không thể lớn bằng cái người ta thật tâm ly gia, thật tâm hướng tới cái sự ly dục, thọ bát quan trai giới nhé. Con thưa Thầy, con thấy nếu mình hoặc ai có được giúp, được cứu thì đó cũng là do phước báu mình đã gieo trong quá khứ. Như vậy thì tại sao lại phải mang ơn người giúp ạ? Đấy, bạn Alex Thái này, bạn ấy hỏi thế này, nếu mà bây giờ mình ấy, hoặc là ai đó mà được mọi người giúp thì đấy là phước của mình được người ta giúp. Mình đã gieo trong quá khứ rồi. Đại chúng hiểu không? Ý bạn hỏi thế. Bây giờ mình mà được ai giúp đấy là do phước của mình mới được người ta giúp. Mà phước ấy là mình đã gieo trong quá khứ rồi, cho nên bây giờ người ta phải giúp mình. Đấy. Thế thì tội gì, làm gì mà lại phải cảm ơn người ta? Làm gì phải mang ơn người ta? Đại chúng coi giống như là sòng phẳng ấy. Ngày xưa tôi làm phước, tôi giúp anh, thì bây giờ anh phải giúp tôi. Thế là sòng phẳng, giống như trả nợ hết ấy. Không phải mang ơn. Đấy là cái mà câu hỏi bạn ấy đưa ra đấy, bạn Alex Thái này bạn đưa ra, nghe không? Thế đại chúng suy gẫm câu hỏi của bạn ấy xem thấy thế nào. Bạn xin Thầy trả lời. Đại chúng rõ cái câu hỏi của bạn Alex Thái này chưa? Tức là bây giờ mà tôi được ai giúp đỡ thì đấy là phước của tôi chả cần phải cảm ơn người ta làm gì cả. Đây là phước của tôi hưởng. Đó, bạn tư duy như vậy đó. Thế thì Thầy xin chia sẻ với bạn Alex Thái này như sau. Bây giờ Thầy lấy ví dụ thôi. Chẳng hạn bây giờ bạn ấy bị một cái tai nạn, phải không? Bị một cái tai nạn. Thế và ngay lúc ấy là có một người đến cứu giúp bạn ấy. Và bạn ấy nhận ra cái người ấy chính là cái người cách đây 2 năm trước là bạn ấy giúp cái người đấy. Thế thì đại chúng thấy cái tâm mình lúc ấy nó thế nào? Đương nhiên mình vẫn nói là sao? Ô, may quá! Cảm ơn anh, cảm ơn chị, cảm ơn bác. May quá!
vẫn là may. May vì sao? May vì 2 năm trước tôi giúp bác, tôi giúp anh, giúp chị, cho nên bây giờ bác với anh chị đến cứu tôi, chứ không tôi chết. Có phải thế không đại chúng? Như vậy á, cái may này mình phải cảm ơn cái may này, mình vẫn thấy là may chứ. Mình may là gì? Nếu mà 2 năm trước tôi không giúp anh, giúp chị, giúp bác, thì bây giờ làm gì có cái duyên bác đến bác cứu tôi, bác giúp tôi. Đấy. Cho nên tôi vẫn thấy là may. Đáng nhẽ cái nạn hôm nay là tôi khi tôi bị nạn nặng mà có khi tôi chết ấy, nhưng bác đến bác cứu tôi. Thế thì tôi vẫn cảm ơn, tôi vẫn thấy là tôi may mắn. May mắn là gì? Vì trước đó 2 năm tôi đã giúp bác, cái việc ấy là tôi thấy là may. Nếu mà trước đây 2 năm tôi không giúp bác thì tôi không có được cái may mắn này. Có khi tôi bị chết, có khi tôi bị tai nạn nặng. Thưa đại chúng, đây Thầy đưa cái hoàn cảnh cụ thể, thực tế luôn để chúng ta thấy. Vậy lúc ấy chúng ta có nói cái lời cảm ơn không? Có biết ơn cái người đến giúp mình đấy không? Mình biết ơn cả cái duyên cũ của mình nữa. Nhờ cái duyên cũ mình giúp người cho nên bây giờ mình bị nạn mới lại được người giúp. Mình vẫn phải cảm ơn chứ, thưa đại chúng. Đó, đây là Thầy nói, thực sự là như vậy. Thế và đại chúng mới thấy nếu cái người đó, cái người mà được mình giúp đó, trong 2 năm trước mà người ta là người vô ơn, người ta không biết ơn, thì bây giờ người ta không giúp lại mình, thì mình sẽ bị nặng và mình sẽ rất khổ đau. Đó, thưa đại chúng, không phải là chúng ta giúp ai là người đó sẽ phải giúp lại mình đâu, không có cái chuyện đó, thưa đại chúng. Ở đời chúng ta đã thấy rất nhiều rồi. Chúng ta giúp nhiều người nhưng những người đấy họ vô ơn, trong tâm họ không có tâm biết ơn, họ không giúp lại mình không bắt được vì tâm họ không biết ơn. Chính vì thế cho nên Đức Phật dạy đã là đệ tử Phật thì phải biết ơn và biết đền ơn mới xứng làm đệ tử Phật. Cho nên cái đạo lý biết ơn, đền ơn nó cực kỳ là quý. Anh bạn vừa rồi bị tai nạn và được cái người 2 năm trước mình giúp, người ta đến, người ta đền ơn, người ta cứu mình, người ta giúp lại mình, rất là tốt. Cho nên cái tâm biết ơn là cái tâm cần phải nhân rộng và cần phải thực thi. Và tất cả ai mà cũng sống trong cái tâm biết ơn, cái tâm đền ơn, thì xã hội này, nhân loại này, thế giới này sẽ tốt đẹp lên biết bao nhiêu, thưa đại chúng. Đó, đấy là sự thật. Cho nên Thầy kể cái câu chuyện, lấy cái ví dụ đó, mình vẫn thấy là mình may mắn. May mắn là gì? Ngày xưa tôi đã làm một cái việc tốt, tôi đã giúp anh, giúp chị, giúp bác, để đến bây giờ tôi bị nạn, tôi lại được các anh, các chị giúp lại tôi. Tôi vẫn thấy đấy là tôi cảm ơn cái duyên xưa nữa. Và trong cái cảm ơn duyên xưa thì có nhân duyên của cái người này, của cái người đến giúp mình này, mình vẫn phải cảm ơn chứ. Đấy. Thế và chính cái tâm biết ơn như thế, nếu ai cũng nuôi cái tâm biết ơn thì nó rất là tốt đẹp. Còn đại chúng thấy như loài vật đấy, đại chúng thấy nó có biết ơn đâu. Loài vật đa phần nó không biết ơn. Không phải loài nào cũng biết ơn, nhưng mà đa phần nó ngu si, nó không biết ơn. Thì thưa đại chúng, cho nên ở đây trước hết là Thầy nói trong cái hoàn cảnh thực tế, những cái ví dụ rất thực tế để chúng ta thấy ngay khi mình gặp nạn mà cái người ngày xưa mình giúp họ, bây giờ họ đến họ giúp mình vẫn thấy là may mắn. May là vì nhờ ngày xưa tôi giúp bác, cho nên bây giờ bác giúp lại tôi vẫn thấy là may mắn. Nếu ngày xưa tôi không giúp bác thì bây giờ có thể không có cái duyên bác đến giúp tôi, và tôi có thể bị nặng hơn, bị khổ đau hơn. Đại chúng có thấy không? Cho nên mình vẫn cảm cái ơn là cảm cả ơn cái duyên xưa. Nếu ngày xưa mà người ấy không có duyên cho mình giúp, thưa đại chúng, trong nhà Phật mình cũng hay lắm. Nhiều khi, thưa đại chúng, mình cho đi rồi mình còn phải cảm ơn. Mình bố thí rồi mình vẫn còn cảm ơn cả cái người nhận thí của mình nữa. Vì nếu mà bây giờ Thầy nói là trong cái thế giới này ai cũng giàu cả rồi, mình không hành pháp bố thí được, không bố thí tài sản được, ai cũng giàu rồi, thì mình đâu có tích lũy được cái phước báu của sự bố thí đâu. Người ta có cần đâu mà mình cho người ta không lấy. Thưa đại chúng, cho nên khi mình giúp người, nhiều khi mình còn cảm ơn vì nhờ cái duyên
anh chị cho tôi giúp anh chị cho tôi được cái phước báu, tôi sẽ được cái phước báu. Đấy, cho nên chúng ta khi giúp người chúng ta còn cảm ơn nữa chứ không phải không. Chứ không phải là giúp người lại bắt người ta phải biết ơn mình không bắt. Nhưng mình giúp người, mình bố thí, có khi mình lại còn cảm ơn cái người đó. Vì anh, vì chị đã tạo duyên cho tôi được có cái phước báu. Nhìn như thế mới là đúng cái nhìn mà người con Phật đấy. Mình bố thí rồi nhưng mình cũng cảm ơn. Cho nên ấy, Chư Phật nói chúng sinh là ơn lớn của Phật. Thưa đại chúng sinh là ơn lớn của Phật, vì nhờ chúng sinh mà Phật mới tu, mới giác ngộ. Đó, không có chúng sinh khổ đau này thì Phật không có được cái tâm đại bi. Thưa đại chúng, không có tâm đại bi thì cũng không thành Phật được. Đó, cho nên nhìn sâu xa thì Đức Phật lại biết ơn tất cả chúng sinh. Đó, cho nên Đức Phật làm tất cả mọi việc để đền ơn chúng sinh. Đấy, Ngài tu hành gian khổ thành tựu đạo quả, thuyết pháp độ sinh đều là đền ơn đấy, đền ơn chúng sinh đấy. Ở đây Thầy chưa nói cái phần gọi là chúng sinh cũng đã từng là cha mẹ. Đức Phật nói đã từng là cha mẹ của Phật chứ không phải không đâu. Trong vô lượng kiếp luân hồi. Đó, nó có nhiều cái nghĩa lắm. Cho nên cái thế giới này á, nó chỉ tốt đẹp khi con người ta sống trong cái niệm biết ơn. Và niệm biết ơn là một cái thiện niệm rất là quý báu. Đại chúng thấy không? Thiếu sự biết ơn và thế giới này hết sức là loạn lạc, đau khổ. Con người ta vô ơn, con cái vô ơn với cha mẹ, vợ chồng vô ơn, vô nghĩa với nhau, anh em bạn bè vô ơn với nhau. Đại chúng thấy không? Thì thế giới này nó sẽ đau khổ thế nào? Sẵn sàng phản bội, sẵn sàng bội nghịch nhau. Thì thế giới này nó đi đến đâu? Đó. Thế cho nên cái tâm biết ơn chúng ta phải tu. Bạn này thì bạn muốn chia sẻ ra là ngày trước tôi giúp anh, bây giờ anh giúp lại tôi, đấy là sòng phẳng trả nợ xong. Nhưng mà trong cái nợ nần này nó lại có cái ân, cái nghĩa ở trong đó. Thưa đại chúng, chứ không phải không đâu. Ngày xưa mình giúp người ta, nếu người đấy là cái người mà vô minh, họ không có thiện tâm, chưa hẳn người ấy đã giúp mình đâu. Cho nên khi mà người ta biết giúp lại mình thì mình cũng đã phải cảm ơn người ta rồi. Đại chúng thấy không? Đây là chuyện thật ở trên đời. Mình giúp rất nhiều người nhưng có thể họ không bao giờ giúp mình. Có khi họ còn hại mình nữa cũng có. Chuyện đó có. Thế cho nên khi mà cái người đó mà biết quay lại giúp mình thì mình cũng phải cảm ơn cái thiện tâm của người ta trong đó rồi. Phải không? Và mình cảm ơn cái nhân duyên mình gieo với người ta. Đó, cho nên chúng thấy không? Đã cảm ơn nghĩa là phải biết mang ơn. Khi đã nói từ cảm ơn nghĩa là phải biết mang ơn. Chứ không phải không, là mình đã hàm ơn người ta rồi đấy. Đó. Thứ nữa, Thầy phân tích thêm nữa là gì? Chúng ta trong luân hồi này chúng ta còn vô minh. Chúng ta chưa có cái tuệ nhãn, chưa có cái thiên nhãn để biết được người này có thật đúng là cái người kiếp trước mà mang ơn mình bây giờ họ phải trả không? Chưa hẳn. Thưa đại chúng, chưa hẳn đâu. Có khi người này kiếp này người ta mới gặp mình và người ta phát ra cái tâm thiện tâm, người ta giúp mình thôi. Đại chúng nhớ nhé, không phải cái gì cũng là quả nghiệp của quá khứ đâu. Có những cái là bây giờ mới tạo tác. Có những cái bây giờ chúng ta mới làm ác. Thưa đại chúng, bây giờ chúng ta mới làm. Chúng ta không được phép tất cả đổ tại quá khứ hết. Cho nên cái người nào mà nói tất cả là đều tại quá khứ hết thì hoàn toàn không phải là đúng. Có những cái bây giờ mới tạo. Bây giờ chúng ta mới tạo. Thế cho nên mới có cái trách nhiệm mình phải cẩn thận khi chúng ta tác ý. Đó. Đừng đổ tại. Ví dụ bây giờ như là mình mà cứ uống rượu rồi đi ra đường, lái phóng xe ra đường thì sao? Là sẽ tai nạn thôi. Đấy là do mình, không phải bảo là tại nghiệp quá khứ của tôi bị tai nạn. Do mình. Đại chúng hiểu không? Khi nào là nghiệp quá khứ đó là mình đi rất cẩn thận, mọi cái mình rất tỉnh táo, rất tốt mà vẫn bị tai nạn. Đấy mới nói là nghiệp. Nghiệp cũ mình đang phải trả, tránh không nổi. Thế còn đằng này là anh uống rượu cho say xỉn, anh đi ra đường thì kiểu gì mà không tai nạn? Không có ai đâm vào anh cũng đâm vào người ta, anh cũng đâm vỉa hè. Đại chúng hiểu không? Thì đấy là do bây giờ mình gây nghiệp. Thế cho nên cái người mà đến giúp đỡ mình ấy, mình không có tuệ nhãn, mình chưa biết được người ấy có phải là trong cái phúc của mình hay không, hay là người ấy trả cái nợ cho mình hay không, chưa biết được. Nhiều khi người ấy kiếp này cái duyên gặp mình, người ta mới phát cái tâm thiện, người ta thấy mình bị nạn, người ta giúp mình thôi.
Thế cho nên tại sao mình lại không cảm ơn người ta, không mang ơn người ta? Mình chưa biết được. Mắt Phật, mắt Thánh mới biết người này đến là đến trong cái quả ngày xưa, hay là người này bây giờ mới phát tâm giúp mình. Thế cho nên tốt nhất là ta cứ mang ơn cảm ơn là chắc ăn nhất. Chưa hẳn là người ta đã đến giả nợ mình đâu, mà đây là người mới đấy, người ta phát tâm giúp mình đấy. Trong vô lượng kiếp Đức Phật cũng thường như thế, Ngài khởi những cái thiện tâm để giúp chúng sinh chứ chưa hẳn là Ngài đã mắc nợ như chúng sinh ấy đâu. Hay các Bồ Tát thế, các Ngài do phát cái đại nguyện cho nên là đến với chúng sinh, chứ có phải là mắc nợ chúng sinh đâu. Các Ngài có khi đã tịnh rất nhiều nghiệp từ vô lượng kiếp rồi, sạch sẽ rồi, không còn mắc nợ ai, nhưng vì cái nguyện của các Ngài cứu độ chúng sinh cho nên các Ngài mới dính dáng với chúng ta, mới đến với chúng ta. Đấy, đấy để chúng ta mới thấy vậy. Cho nên tại sao ở trên đời này chúng ta phải tu cái tâm biết ơn. Ai giúp mình một chút gì ta đều phải biết ơn, vì không biết đâu người này có khi họ khởi thiện tâm họ giúp mình. Chứ cứ đừng nghĩ là ai giúp mình đều là người mắc nợ tôi phải đến giúp tôi. Đừng nghĩ thế, mình nghĩ thế nhiều khi là sai đấy. Cứ ai đến giúp tôi là ông mắc nợ tôi cho nên ông phải giúp tôi, không phải thế đâu, không phải thế. Bây giờ tôi mới giúp anh, tôi không giúp anh cũng được cơ mà. Có ai bắt tôi phải giúp anh đâu. Chẳng qua tôi nghĩ tôi thương anh, tôi giúp anh. Tôi thấy vì tôi học Phật cho nên tôi mới đi giúp anh. Cho nên tôi trước đây mà không học Phật thì anh còn lâu tôi mới giúp. Nhớ nhé, tôi nhờ tôi giác ngộ Phật Pháp đấy. Đó. Thế này chúng hiểu không nào? Cho nên tất cả những cái lòng tốt, những cái thiện tâm ta đều phải cảm ơn. Vì thiện tâm này đem lại an lạc cho thế giới này, cho ta và cho tất cả mọi người. Cho những cái thiện tâm ta đều phải biết ơn, đều cảm ơn, để trân quý nó. Đó, thế cho nên Đức Phật mới dạy đệ tử Phật là người biết ơn và người biết đền ơn mới xứng là đệ tử Phật. Nhé. Chúng ta biết ý, hành giả tu hành Phật Pháp chính là gì? Cái chữ tu chính là buông bỏ mà. Tu không có gì lạ, chính là buông bỏ tất cả mọi cái dính mắc chấp trước của chúng ta, mọi cái lưu luyến ái luyến chúng ta. Đấy, tu chính là buông bỏ. Cho nên nói Phật Pháp ấy, thì nói gọn chỉ là một chữ buông thôi. Buông hết, thưa đại chúng, buông bỏ. Không chấp trước, không dính mắc một cái gì. Đó. Thế thì ở đây đặc biệt nhất ấy, cái dính mắc nó là cái gì? Nó là cái ái đấy, thưa đại chúng. Đó. Ái chính là dính mắc. Ái là dính mắc. Luyến ái là dính mắc. Thế thì trong 12 nhân duyên, đại chúng nhớ 12 nhân duyên của chúng ta, thì cái duyên từ xúc nó sinh ra thọ, thọ rồi sinh ra ái, ái rồi sinh ra thủ. Xúc tức là tiếp xúc, căn với trần tiếp xúc với nhau gọi là tiếp xúc. Ví dụ mắt nhìn thấy cảnh, trần cảnh đẹp, thấy cái gì đẹp, thấy cái nhẫn vàng đẹp, thấy cái đồng hồ đẹp, đấy là thấy cái đẹp. Bắt đầu khi tiếp xúc thấy rồi thì sinh ra cái cảm giác, cái thọ gọi là thích thú. Đấy, cái cảm thọ rất là thích. Khi mà có cái thích đấy rồi thì khởi cái tâm ái là bắt đầu dính mắc, rồi muốn thủ tức là muốn có. Đấy, đại chúng thấy cái lộ trình tâm lý của mình nó là như vậy. Tiếp xúc sinh ra cảm thọ rồi thì sinh ra ái luyến rồi thì muốn chiếm hữu, muốn nắm giữ. Có phải không ạ? Đấy, đại chúng thấy nhé, tất cả mọi cái đều như vậy. Ta phân tích cái lộ trình tâm của mình nó đúng như vậy thôi. Bao giờ cũng từ tiếp xúc. Ví dụ lưỡi mình ăn một cái món gì ấy, đặt vào lưỡi mà thấy nó ngọt, nó béo, nó bùi. Ví dụ ăn que kem gọi là kem sầu riêng chẳng hạn, đặt vào tiếp xúc một cái thấy vị nó ngọt, béo, bùi. Thế là bắt đầu cảm thọ rất là khoái. Khoái rồi thì bắt đầu thích, ái, tức là muốn có. Thế sau đó là ăn xong rồi muốn ăn quen nữa. Đấy là thủ đấy, thưa đại chúng. Thế thì cái này á, thì Đức Phật dạy á, cái luân hồi nó bắt đầu từ cái chỗ này thế này, từ cái tâm ái luyến dính mắc chấp trước này. Cho nên trong 12 nhân duyên ấy, thì Đức Phật nói cái khoen, cái duyên mà gọi là duyên ái thủ này là một trong cái chỗ ách yếu nhất, dễ có thể chúng ta có thể đánh được nó nhất. Thế còn những cái duyên khác rất là khó mà chúng ta cắt được nó, chỉ cắt được ở cái duyên ái duyên thủ này. Đấy, tức là dính mắc chấp trước. Cho nên người tu thì phải đoạn dục khử ái là chỗ đấy, thưa đại chúng. Chúng ta ái rất nhiều thứ, thưa đại chúng. Ở trên đời này cái gì cũng làm chúng ta ái được hết ấy. Cái thích hợp ý là ái,
Mà ở đây thì Thầy thưa đại chúng luôn, kể cả ghét cũng thuộc về ái hết đấy. Cái ghét tức là mặt trái của ái mà thôi, phải không? Ghét là mặt trái của yêu mà thôi. Đấy. Yêu không được rồi có thể biến thành ghét. Đấy nhá, thì chúng ta nhớ đấy, ghét là mặt trái của yêu, giống như bàn tay chúng ta có mặt phải và mặt trái vậy đó. Đấy, cho nên ghét và yêu nó đều thuộc về cái chữ ái hết đấy, thưa đại chúng. Cũng giống như nóng và lạnh ấy, nóng và lạnh nó đều là nhiệt cả đấy, thưa đại chúng, phải không? Nóng và lạnh đều là nhiệt cả, chứ không phải là nhiệt đâu. Yêu và ghét đều thuộc là ái hết đấy. Đó, thưa đại chúng nhé. Ghét là biểu hiện của ái mà nó ở mặt bên kia, ngược lại. Đó. Thế cho nên cái này, yêu và ghét này, cái ái này nó làm cho chúng ta bị đi luân hồi đấy. Cho nên người tu thì phải nhận diện ra được cái ái này để đoạn trừ nó. Cho nên ở đây Nan Tiên mới nói là một vị hành giả thì không nên lưu luyến bất kỳ cái gì, kể cả từ chỗ ở, không nên có một chỗ ở cố định. Tại sao chư Tăng chùa chúng ta ở trong rừng rồi, ngủ dưới gốc cây rồi, nhưng cũng không được ngủ dưới gốc cây quá 3 đêm? Tại sao Đức Phật lại bắt phải như vậy? Để đoạn cái tâm ái nữa. Cái gốc cây này nó mát quá, tối gió thổi vi vu dễ chịu quá, nằm 1 đêm 2 đêm, đêm thứ 3 là thích rồi, là ái rồi, không muốn rời. Cái tâm ái nó mọc ra rồi, đi là thấy tiếc. Đó, để chúng cho nên Đức Phật chặt ngay chỗ đó, hết 3 đêm là phải di chuyển. Và các đại đức nhà mình, các sư cô nhà mình thế là phải thực hiện cái này, vào rừng là đều phải thực hiện này hết. Hay là các thầy khi mà may được một tấm y mới chẳng hạn, vải mới tinh, phải không? Cái Đức Phật bắt phải điểm tịnh, lấy một cái mực bôi vào đấy, đánh dấu đấy để cho nó bẩn, nó cũ đi, nó thành cái vải cũ rồi, có một vết vào đấy rồi, gọi là điểm tịnh. Bôi một cái vết vào đấy gọi là điểm tịnh, làm cho nó gọi là cái vải nó thật là sạch, bẩn nhưng mà là thành sạch, tức là để sạch tâm mình. Chứ còn cái áo nó mới tinh kinh con ấy, phải không? Nhìn thấy nó là thích, nâng niu giữ gìn, hết ai đụng vào nó bẩn một chút là bắt đầu mình xót xa, mình điên tiết lên, có khi là mắng nhau, cãi nhau. Đại chúng hiểu không? Cho nên tại sao các thầy mặc cái y thì một là phải điểm tịnh, hai là lại còn phải vá vào cái chỗ, một chỗ nào đấy, một miếng. Đấy, thưa đại chúng. Đó, Đức Phật dạy kỹ đến như vậy đấy, để trừ cái tâm ái của mình. Chúng ta cái gì mới, cái gì đẹp là chúng ta thích lắm, dính lắm. Đấy, đại chúng thấy không? Nó kỹ đến như vậy đấy nhá, nó kỹ lắm đấy. Đức Phật dạy tu là kỹ lắm đấy, chứ không phải không đâu. Thầy nói phải trừ cái tâm ái. Đi khất thực cũng không được đi mãi một chỗ. Nếu nhà này người ta cúng đồ ngon quá là cứ suốt ngày đi qua đấy là không được, phải thay đổi. Hay đi thấy nhà cô thí chủ xinh gái quá lại cũng thích đi qua đấy là cũng chết rồi, không được. Thưa đại chúng, đấy nha. Thế cho nên ấy, người tu là nó khó ở chỗ đấy đấy. Chính cái thích ý vừa lòng ở trần gian này ấy, Thầy nói nó là cái sợi dây xích bằng vàng đấy, nó trói chặt chúng sinh đấy. Mà ở đời này còn những cái yêu cái thích đấy, cái yêu cái thích đấy nó chính là cái dây xích bằng vàng, nó trói chúng ta. Mà Đức Phật gọi là giọt mật ở trên lưỡi dao. Mà trên lưỡi dao sắc bén mà có một giọt mật, chúng ta vẫn ham cái giọt mật mà le lưỡi ra để nếm cái giọt mật trên cái lưỡi dao đấy, thưa đại chúng, rất là đáng sợ. Thế nhưng mà rất nhiều người vẫn thích le lưỡi này, nhìn thấy giọt mật là mê rồi, quên mất cái lưỡi dao nó ở phía dưới, phải không? Mà sẵn sàng liếm nó, rất là nguy hiểm. Ở đây thì thưa đại chúng nói về cái chỗ cái ái này. Thực sự thì Thầy cũng xin chia sẻ đại chúng thế này, quả thật thế gian này nó cũng có những cái gọi là niềm vui. Đức Phật gọi là vị ngọt mà của dục, nó có. Chính vì thế cho nên người đời chúng ta mới say mới mê, không muốn tu. Ví dụ ai giờ cũng sống thọ 1 triệu tuổi, sống hẳn 1 triệu tuổi luôn, thế mà đầy đủ hết, nhà cao cửa rộng, xe hơi, vợ đẹp con xinh, tiền thật nhiều, phải không? Muốn đi đâu là được đi đấy, ăn uống đầy đủ, không thiếu cái gì cả. Thử hỏi đại chúng như vậy liệu còn có ai muốn đi tu nữa không? Sống hẳn 1 triệu năm luôn.
Thầy nghĩ rằng trong chúng chắc không ai đi tu đâu, thấy không? Không ốm đau bệnh tật gì cả. Tất cả một cái đầy đủ hết, vật chất đầy đủ sung mãn, gia đình rất là đông vui, hòa hợp, hạnh phúc. Thầy đảm bảo sẽ không có ai nghĩ đến chuyện tu nữa đâu. Mọi người cứ ngẫm mà xem, sống hàng triệu tuổi không ai muốn tu. Thế cho nên tại sao ở cái xứ Bắc Cu Lô Châu ấy, thưa đại chúng, dân ở Bắc Cu Lô Châu ấy, là người ta sống 1.000 năm, mà cái năm của họ nó khác với năm của mình. Một năm của họ bằng nhiều năm của mình. Ai cũng sống 1.000 năm ấy mới chết. Ở đây họ chả có bệnh tật gì cả, không có bệnh tật. Họ chả phải làm lụng gì, thức ăn, thuốc uống, quần áo mặc tự nhiên. Có những cái cây ấy là tự nó quả nó bung ra một cái là vải hàng sấp ở trong ấy. Thích loại vải nào nó có loại vải đấy. Họ sinh ra con họ cũng không phải nuôi. Người phụ nữ mà đẻ con ấy, thì là họ cứ đẻ đứa con ở ngoài ngã tư đường ấy. Thì bất kể một người nào đi qua đấy chỉ thò ngón tay cho nó mút thôi, thế là tự nhiên nó lớn lên. Đấy, thưa đại chúng, chả phải ai phải nuôi cả. Đó. Kể cả đại tiện tiểu tiện họ cũng không phải cần nhà vệ sinh, vì đại tiện tiểu tiện xong là đất tự nhiên nó rút vào đi mất. Nghe không? Cái cõi nó sướng đến như vậy, sướng như Bắc Cu Lô Châu. Thế nhưng mà đại chúng thấy cõi đấy không có người tu hành. Và đặc biệt nữa là Đức Phật không bao giờ giáng sinh ở Bắc Cu Lô Châu. Đức Phật không giáng sinh đấy vì Đức Phật biết là chúng sinh đấy nó không tu, nó sướng quá, nó không tu. Đại chúng thấy không? Thế cho nên gì thì gì, mình vẫn phải cảm ơn cái cõi Sa Bà này chứ, đúng không đại chúng? Cái cõi Sa Bà của mình ấy, mình sống thì chẳng được 100 tuổi, một găng tay cuộc đời có 80 năm thôi, mà trên đó nó chồng chất các chuyện khổ đau, đúng không? Rồi già, rồi bệnh tật, rồi chồng chán vợ chê, rồi con hư con hỏng, thất cơ lỡ vận, ngang trái đủ điều, đói khát khổ sở. Đấy, thưa đại chúng, có những chuyện đấy ta mới đi tù đấy. Nói thật ra là như vậy đấy, thưa đại chúng, đúng không? Chính nó có những chuyện thế, chứ còn nó sướng quá không tu được. Cho nên tại sao thì Đức Phật cũng không phải khuyến khích chúng ta sinh lên trời đâu, thưa đại chúng. Sinh lên trời nó cũng sướng quá, sống lâu quá, suốt ngày ăn với chơi thôi, quên mất tu luôn, không nghĩ đến tu. Cho nên chính ở cái cõi Sa Bà này, cõi trần gian của loài người chúng ta bây giờ này, là cái cõi có duyên để chúng ta tu đấy. Chúng ta gặp các chướng, các ngại, các nạn, các khó khăn, các sự mất mát, đau thương. Ở đây Thầy nói thật chứ chính cái đại dịch Covid vừa rồi nó cũng khiến rất nhiều người bắt đầu quay lại, ngẫm lại sự đời, ngẫm lại cuộc đời. Ồ, hóa ra sinh là thế, tử là thế, ai rồi cũng phải chết, mà cái chết thật là nhanh, không ai biết trước được. Tiền để làm gì, tiền nhiều để làm gì? Lúc này bắt đầu những cái câu bắt đầu mới được thốt lên. Trước đây thì người ta bảo tiền là tiên là Phật, nhưng bây giờ người ta bảo tiền nhiều để làm gì? Đại chúng thấy không? Có nhiều người tiền giờ không biết làm gì, chết hết cả rồi. Nhiều nơi người ta còn cầm tiền, người ta vứt hết cả ra ngoài đường, người ta chán tiền rồi. Tiền không mua được mạng sống, thần chết nó lôi đi. Và thấy cuộc đời thật sự là đối trước cái chết mọi cái trở lên là vô nghĩa hết. Lúc này bắt đầu họ mới nghĩ lại, cái chuyện rất cần mà họ đang rất thiếu thốn một cái, đó là tâm linh. Thiếu thốn một cái gì mà từ xưa họ quên mất. Họ chỉ nghĩ đến tiền thôi, nghĩ đến danh lợi thôi. Bây giờ họ mới thật chợt đã bừng tỉnh ra, chết rồi, mình quá quên mất rồi. Mình mải mê chạy theo danh lợi, tình tiền mà quên đi mất một cái rất quan trọng. Đến bây giờ thần chết đứng trước gõ cửa rồi gọi đi rồi mới chới với. Đó, cho nên ấy, cõi Sa Bà này nó khổ, nhưng thực sự mà nói giúp chúng ta giác ngộ rất nhiều. Chính nhờ nó như thế mà chúng ta mới biết nghĩ đến cái sự tu tập đấy, thưa đại chúng. Còn chúng ta cứ sống dài mãi, sung sướng quá, quên luôn tu luôn. Đấy. Cho nên Đức Phật ấy, Ngài không giáng sinh ở cõi Bắc Cu Lô Châu vì dân ở đấy không có căn lành để tu tập. Chẳng bao giờ nghĩ đến tu. Đức Phật có đến bảo ông bà tu đi, nó không. Tôi tu làm gì? Tôi đã chết đâu, còn lâu tôi mới chết. Ai tôi sướng thế này tôi tu làm gì? Phải không? Đó, cái sướng nó kề cạnh ngay bên rồi. Thưa đại chúng, phải không? Cái thỏa mãn, cái sung sướng, cái dục lạc ngay bên thôi, thì thưa đại chúng bảo tu thì ai ta chịu được. Đi tu lại gọi là ăn cơm thì vất vả, đi chay nhạt như thế này làm sao tu?
vào rừng sâu núi thẳm tu hành, tại sao bây giờ sướng lại không hưởng nữa? Đó, cái sướng nó kề bên thì đố ai mà bỏ được cái sướng ấy mà để bảo đi theo cái tu hành. Đấy là sự thật. Thế cho nên Thầy nói là nói như vậy để chúng ta hiểu là cái dục nó cực kỳ quyến rũ chúng ta, nên chúng ta phải giác tỉnh với nó. Người thì biết tu là bắt đầu biết sợ trước cái ái dục này, trước những các cái mình đắm chấp này, dính mắc này, nó thực sự là nguy hiểm. Cho nên Thầy nói nó gọi nó là sợi dây xích bằng vàng. Dây xích bằng vàng là ái dục đấy. Trông nó lấp lánh nhưng nó trói chúng ta, không bao giờ chúng ta ra khỏi luân hồi sinh tử được, thưa đại chúng. Đấy là sợi dây xích bằng vàng. Nên người tu phải nhận diện được ái dục này cực kỳ là nguy hiểm, rất nguy hiểm. Cho nên không để cho tâm mình nó dính mắc vào các cái gì. Đấy, cũng không nên ở một chỗ lâu. Đi khất thực cũng không được khất thực mãi một chỗ, không đắm luyến cái gì cả. Đấy là tư tưởng của người tu hành, một hành giả chân chính muốn đi đến cái chỗ giác ngộ giải thoát triệt để.